Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo ghi lê cổ V kiểu cơ bản như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu cotton nặng 50g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 6 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 4mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần viền áo. Và để móc trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Trước hết là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lên tổng cộng là 12 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 12 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi móc xích đầu tiên và bắt đầu từ chân mũi thứ ba này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và không tính chân mũi mà các bạn đã móc lên bằng 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn đã móc lên bằng cái mũi móc kép, thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và các bạn hãy nhìn ở đây, cấu tạo của mỗi một chân mũi là gồm có 2 sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Bởi dòng thứ hai này bắt đầu từ chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ hai. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 12 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 78. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 78 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 78 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Và để nối trước là các bạn sẽ ấp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của dòng thứ 78, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất, sau đó thì kéo chân mũi đầu tiên của dòng thứ 78 này qua chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mỗi dòng và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi dòng và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Thì ở dòng bên trên các bạn đâm kim móc vào chân mũi thứ bao nhiêu thì ở dòng bên dưới các bạn cũng sẽ đâm kim móc vào chân mũi tương ứng, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã nối đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong phần viền. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lật lại mặt phải của phần móc. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân áo, và để móc dòng thứ nhất của phần thân áo trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi giả kép, và để móc trước hết là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc đơn đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp.
Như vậy là các bạn đã có được một mũi giả kép như thế này rồi. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào ở các chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên ở phần viền. Đó là các bạn đã móc lên bằng cái mũi móc kép thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần dụng của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép. Như vậy, ở chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần dụ của mũi móc kép và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục với chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép và móc lên một mũi móc kép kế tiếp. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 156, và để kết thúc vòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, sau đó thì móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau đó bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì để kết thúc dòng thứ hai, các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngồi của phần móc. Tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép. Tiếp theo đó bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, với cái dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng lẻ các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ được giữ nguyên là 156 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 18. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 18 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân dưới của áo. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thân dưới rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên. Và để móc trước là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm hai phần, và mỗi phần là gồm có 78 chân mũi. Thì phần mặt trước là tính từ chân mũi đầu tiên cho đến hết chân mũi thứ 78, và phần mặt sau là phần còn lại. Và bước tiếp theo đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần mặt trước nha. Và để móc dòng thứ 19 của phần mặt trước, đầu tiên đó là các bạn sẽ bỏ qua 5 chân mũi đầu tiên, 1, 2, 3, 4 và 5, đâm kim móc vào chân mũi thứ 6. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên, sau đó các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi thứ 6 này cho mình. Và ở đây các bạn sẽ bắt đầu giảm mũi cho hai bên phần rìa, mỗi một bên các bạn sẽ giảm đi 3 chân mũi để tạo phần nách. Thì đầu tiên là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi thứ 7, kéo len qua lần thứ nhất. Và với chân mũi thứ 8 và chân mũi thứ 9 thì các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là chân mũi thứ 7 mình đã hướng dẫn. Sau khi mà các bạn đã có 4 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 3 chân mũi rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 9 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 19 và còn lại 9 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 4 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 70 này, kéo len qua lần thứ nhất.
Sau đó với chân mũi thứ 71, 72 và 73, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là chân mũi thứ 70 mình đã hướng dẫn. Sau khi đã có 5 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sử dụng kim móc kéo lên qua 5 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 3 chân mũi rồi. Và với 5 chân mũi còn lại thì các bạn sẽ bỏ qua và không móc. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 19 rồi. Và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 62. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 20. Và ở mỗi một bên phần rìa của dòng thứ 20 này, các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi. Và cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, kéo lên qua lần thứ nhất. Tiếp tục với chân mũi thứ ba, các bạn cũng sẽ móc tương tự như vậy cho mình. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sử dụng kim móc kéo lên qua 3 đầu len còn lại. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 20 và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào 3 chân mũi này và kéo lên liên tục qua 3 lần. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Sau khi đã có 4 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sử dụng kim móc kéo lên qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi và các bạn đã móc xong dòng thứ 20 và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 58 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 21 và bắt đầu từ dòng thứ 21 này trở đi thì các bạn sẽ tạo phần cổ V. Và để tạo trước hết là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 2 phần, thì phần bên phải là phần A còn phần bên trái là phần B, và mỗi phần có tổng số chân mũi là giống nhau là gồm có 29 chân mũi cho mỗi phần. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần A trước nha. Và ở phần rìa nằm ở phía bên tay phải của dòng thứ 21 thuộc phần A này, các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi cho phần nách bằng cách là gài lên 2 mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại. Và khi mà các bạn gài lên 2 mũi móc xích tức là các bạn đã giảm đi 1 chân mũi rồi. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 21 và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi để tạo phần cổ V bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 28 và chân mũi thứ 29, kéo lên liên tục qua 2 lần cho mình. Sau khi mà các bạn đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sử dụng kim móc kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 1 chân mũi và các bạn đã móc xong dòng thứ 21 rồi. Và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 27. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 21 rồi thì các bạn đã tạo xong phần nách. Và bắt đầu từ dòng thứ 22 này trở đi thì đối với phần rìa nằm ở phía bên tay phải, các bạn không cần giảm mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Còn đối với phần rìa nằm ở phía bên tay trái thì các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi. Và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần rìa nằm ở phía bên tay phải của dòng thứ 21 mình đã hướng dẫn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 38 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 38 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 10. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong phần A rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần B. Và để móc trước đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên nằm ở phía bên tay phải của phần B này. Sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ 21 của phần B. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi
cho phần rìa nằm ở phía bên tay phải để tạo phần của V, và cách giảm sẽ tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn. Sau đó với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc lên các mũi móc kép và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 21 và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 21 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 22. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi mà móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi cho mình. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 rồi thì bắt đầu từ dòng thứ 23 trở đi các bạn sẽ lặp lại các bước. Đó là đối với phần rìa nằm ở phía bên tay trái các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Còn đối với phần rìa nằm ở phía bên tay phải các bạn sẽ giảm đi 1 chân mũi, và cách giảm sẽ tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 38 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần B rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần mặt sau. Bỏ phần mặt sau này các bạn lại tiếp tục giảm mũi ở hai bên phần rìa để tạo phần nách, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ bỏ qua 5 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi thứ 6, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi thứ 6 này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ giảm đi 3 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước giảm mũi tương tự giống như là phần A và phần B như mình đã hướng dẫn. Đó là đối với dòng thứ 19, các bạn sẽ bỏ qua 5 chân mũi, sau đó giảm đi 3 chân mũi cho mỗi bên. Còn đối với dòng thứ 20 thì các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi cho mỗi bên, và dòng thứ 21 là giảm đi 1 chân mũi cho mỗi bên. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 21 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 21 rồi thì tổng số chân mũi dài các bạn đang có là 56. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 22, và bắt đầu từ dòng thứ 22 này trở đi các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi, các bạn không cần giảm mũi nữa. Bằng cách là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi giả kép. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 rồi, với cái dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ 22 mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 36 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 36 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo phần cổ áo. Và để tạo trước đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi giống nhau là gồm có 14 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 28. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Và để móc dòng thứ 37 của phần thứ nhất trước đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi giả kép. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần mặt trước mình đã hướng dẫn. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 37 rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 38, và ở phần rìa nằm ở phía bên tay phải của dòng thứ 38 này các bạn lại tiếp tục giảm đi 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần mặt trước mình đã hướng dẫn.
Sau đó với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 38 rồi thì các bạn đã móc xong phần thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của phần thứ nhất này với lại các chân mũi của phần B thuộc mặt trước. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn xếp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại, lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của phần thứ nhất, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần B, kéo chân mũi đầu tiên của phần thứ nhất này qua chân mũi đầu tiên của phần B, sau đó thì gài lên một mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi phần và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và như vậy là các bạn đã tạo xong vòng vai thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ ba, và cách móc phần thứ ba sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại phần thứ nhất. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo phần vai thứ hai bằng cách là các bạn sẽ nối phần thứ ba này với phần A, và cách nối sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai thứ hai nha. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần viền nách nằm ở hai bên. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần viền nách nằm ở phía bên tay trái trước nha. Để móc trước đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần mặt sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 5 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bắt đầu móc lên dòng thứ nhất của phần viền bằng cách là gài lên 3 mũi móc xích nữa. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 4 chân mũi 1, 2, 3 và 4. Và bắt đầu từ chân mũi thứ 5 này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ hai, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp của phần mặt sau, móc liên tục 3 mũi dời trên 3 chân mũi. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai bằng cách là xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần viền nằm ở phía dưới. Tiếp theo đó là phần viền nằm ở phần thân. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần giữa của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép. Như vậy bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi nằm ở phần giữa của mũi móc kép, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp, móc liên tục 3 mũi dời trên 3 chân mũi. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và móc lên dòng thứ tư. Và bắt đầu từ dòng thứ tư này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 5 chân mũi. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 44 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 44 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Để móc trước hết là các bạn xếp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi dòng và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ móc lên đủ là 5 mũi móc đơn.
Như vậy là các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay trái rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền nách nằm ở phía bên tay phải. Và cách móc sẽ tương tự giống như là phần viền nách nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách còn lại nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền cổ áo. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần B. Sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 4 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bắt đầu móc lên dòng thứ nhất bằng cách là bỏ qua 3 chân móc xích đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư này, móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp tục đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi phần thân áo, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp, móc liên tục 3 mũi dời trên 3 chân mũi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và bắt đầu móc lên dòng thứ hai. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và với chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một chân. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 6. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai thì các bạn đã tăng mũi cho phần viền xong rồi, và bắt đầu từ dòng thứ ba trở đi thì các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần viền nách mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó bắt đầu từ chân mũi thứ hai trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ được giữ nguyên là 6 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 2 dòng cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc phần viền áo và còn 2 dòng cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo với dòng kế cuối thì với 3 chân mũi đầu tiên các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép, và với 3 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần thân áo mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng kế cuối rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng cuối cùng, và ở dòng cuối cùng này các bạn lại tiếp tục giảm đi 3 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần thân áo mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng cuối cùng rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng của phần A và móc một mũi dời. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua nối các chân mũi của dòng thứ 55 và dòng thứ 54 với các chân mũi của dòng thứ nhất và dòng thứ hai, và cách nối sẽ tương tự giống như là phần nách mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi dòng và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo ghi lê cổ V kiểu cơ bản như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.